Xin chào các anh chị. Sau đây tôi xin được giới thiệu cho các anh chị về báo cáo số 13 là nguồn vốn và sử dụng vốn về lãi suất. Hình thức và chỉ tiêu của báo cáo này sẽ tương tự như báo cáo số 12 là nguồn vốn và sử dụng vốn về phân bổ mà chúng ta đã cùng tìm hiểu trước đó. Báo cáo số 13 sẽ giúp các anh chị đánh giá tổng quan về cơ cấu vốn, phân bổ tại quỹ, tìm hiểu xem quỹ đang sử dụng vốn như thế nào, tình hình cân đối các mức lãi suất và kỳ hạn của huy động và sử dụng vốn. Anh chị cần nắm rõ mục tiêu của báo cáo này như sau. Thứ nhất, báo cáo giúp đánh giá được rủi ro thanh khoản bằng cách so sánh số dư của nguồn vốn và sử dụng vốn tại các kỳ hạn ban đầu. Thứ hai, đánh giá rủi ro lãi suất bằng cách so sánh lãi suất huy động và sử dụng vốn tại cùng một kỳ hạn. Thứ ba, xác định được những khoảng kỳ hạn ban đầu mà nguồn và sử dụng vốn phân bổ tập trung. Sau đây, tôi sẽ hướng dẫn các anh chị việc xuất báo cáo từ hệ thống PRMS. Các anh chị chọn báo cáo số 13, nguồn vốn và sử dụng vốn, lãi suất. Dữ liệu đầu vào sử dụng để tổng hợp lên báo cáo đó là báo cáo 20, báo cáo 16, báo cáo 12 theo công văn 2947. Đối với báo cáo này, các anh chị chỉ có thể xuất dữ liệu theo phạm vi Quỹ tín dụng nhân dân. Tần suất báo cáo là báo cáo hàng tháng. Báo cáo này cho phép các anh chị xem dữ liệu từng thời điểm. Trong báo cáo cũng sẽ không có các giá trị so sánh mà chỉ thể hiện số dư theo các kỳ hạn và lãi suất của các nguồn vốn hay sử dụng vốn tại quỹ. Các anh chị lưu ý rằng kỳ hạn ở đây là kỳ hạn ban đầu, kỳ hạn gốc của khoản vay. Giả sử tôi muốn xem dữ liệu của Quỹ tín dụng nhân dân A như sau. Ở phần lựa chọn điều kiện trích xuất báo cáo, tôi lựa chọn Quỹ tín dụng nhân dân ở phần phạm vi dữ liệu. Lựa chọn tên chi nhánh là chi nhánh Nam Định, tên Quỹ tín dụng nhân dân A. Và thời gian báo cáo là 31 tháng 12 năm 2021. Đơn vị tôi lựa chọn là tỷ đồng để thuận tiện cho mục đích sử dụng. Sau đó, anh chị chỉ cần ấn vào mục xem báo cáo để chờ hệ thống xuất ra báo cáo. Để xem đầy đủ giao diện của báo cáo, các anh chị còn có thể chọn nút xuất ra Excel để xem báo cáo ở trên phần mềm máy tính. Khi cần thay đổi các điều kiện đã lựa chọn, các anh chị kích chuột vào lựa chọn các điều kiện, thay đổi các điều kiện và ấn xem báo cáo để xuất báo cáo mới. Báo cáo này sẽ được thay đổi. Các chỉ số hoạt động chính trong báo cáo là tiền gửi tiết kiệm, vay ngân hàng hợp tác, vay các tổ chức tín dụng khác, tổng dư nợ cho vay, tiền gửi tại ngân hàng hợp tác. Để thực hiện phân tích báo cáo, trước hết các anh chị sẽ quan sát được sự biến động của giá trị từng chỉ số hoạt động chính của các quỹ theo tháng để xác định được sự tăng, giảm bất thường trong số thực hiện của quỹ có thể dẫn đến rủi ro tiềm tàng sau. Thứ nhất là rủi ro thanh khoản. Anh chị phân tích được sự cân đối giữa nguồn vốn và sử dụng vốn tại từng kỳ hạn ban đầu để xác định xem có sự chênh lệch đáng kể nào giữa nguồn vốn và sử dụng vốn. Đồng thời, các anh chị đánh giá xem tại những kỳ hạn ban đầu nào mà số dư của nguồn vốn trên sử dụng vốn lớn hơn nhóm kỳ hạn khác. Từ đó có thể dẫn tới rủi ro thanh khoản tiềm tàng trong ngắn hạn và dài hạn. Thứ hai là rủi ro lãi suất. Các anh chị cần đánh giá liệu lãi suất của nguồn vốn và sử dụng vốn tương ứng tại mỗi kỳ hạn đã phù hợp nhằm giúp đơn vị tạo ra nguồn thu nhập đủ để thanh toán nghĩa vụ nợ và tạo ra lợi nhuận biên tương ứng. Thứ ba là rủi ro tập trung. Sự tập trung của nguồn vốn tại một số cấu phần và hoặc một nhóm kỳ hạn có khoảng cách hay chênh lệch lãi suất tương đối nhỏ so với sử dụng vốn có thể dẫn tới sự mất cân bằng thanh khoản trong cơ cấu vốn nếu có sự biến động lãi suất không mong muốn diễn ra. Để hiểu rõ về báo cáo, chúng ta cần so sánh cấu trúc phân bổ vốn của đơn vị bằng cách so sánh từng loại nguồn vốn và sử dụng vốn tương ứng để đánh giá tổng quan tình hình huy động và phân phối vốn của đơn vị. So sánh sự phân bổ số dư của từng loại nguồn vốn hay sử dụng vốn tại từng khoảng kỳ hạn để xác định sự phân bổ quá tập trung tại một kỳ hạn, tiềm tàng rủi ro thanh khoản trong ngắn hạn hoặc dài hạn. Xem xét sự chênh lệch trọng yếu giữa nguồn vốn và sử dụng vốn tại mỗi kỳ hạn để đánh giá chi tiết hơn liệu đơn vị đã tối ưu hóa cơ cấu vốn hay chưa. Nếu nguồn vốn chính của đơn vị là vốn vay từ ngân hàng hợp tác hoặc tại các tổ chức tín dụng khác, quỹ cần cân nhắc về việc quá phụ thuộc vào ngân hàng hợp tác, phân tích chi tiết hơn về tiền gửi và tiền vay tại ngân hàng hợp tác trong báo cáo số 14, tiền gửi tiền vay tại ngân hàng hợp tác, và đánh giá mức độ phụ thuộc vào vốn vay từ ngân hàng hợp tác và so sánh với quỹ khác thuộc cùng chi nhánh. Trong trường hợp quỹ sử dụng vốn tập trung vào kỳ hạn lớn hơn 12 tháng và tập trung huy động vốn từ kỳ hạn nhỏ hơn 3 tháng thì cần phân tích chi tiết
tỷ lệ tối đa nguồn vốn ngắn hạn cho vay chung dài hạn trong báo cáo số 18. Sau đây tôi sẽ giới thiệu đến các anh chị mẫu báo cáo theo phạm vi Quỹ tín dụng nhân dân. Đây là báo cáo số 13 về nguồn vốn và sử dụng vốn lãi suất của Quỹ tín dụng nhân dân C tại chi nhánh Lâm Đồng tại tháng 1 năm 2021. Báo cáo này sẽ gồm 2 bảng dữ liệu và 7 biểu đồ mô tả trực quan. Bảng thứ nhất sẽ thể hiện các dữ liệu về nguồn vốn đến từ các nguồn nào như tiền gửi, vay ngân hàng hợp tác, vay tại các tổ chức tín dụng khác và phần sử dụng vốn tập trung vào hoạt động cho vay và gửi tiền tại ngân hàng hợp tác. Số dư và lãi suất theo từng nguồn và sử dụng vốn sẽ được thể hiện theo các kỳ hạn ban đầu tại bảng này. Quỹ tín dụng nhân dân không có số dư tại cột vay ngân hàng hợp tác và vay các tổ chức tín dụng khác, cho nên nguồn huy động của Quỹ tín dụng nhân dân này chủ yếu đến từ hoạt động huy động tiền gửi khách hàng và tại kỳ hạn dưới 1 tháng khoảng 388,8 tỷ đồng. Về phần sử dụng vốn thì quỹ có cả hoạt động cho vay và gửi tiền tại ngân hàng hợp tác. Bảng thứ hai có thể coi như là một bảng tóm tắt của bảng số 1. Thay vì thể hiện chi tiết các dữ liệu về nguồn vốn và sử dụng vốn với số dư và lãi suất tại các kỳ hạn, nó sẽ gộp lại tổng số dư nguồn vốn và tổng số dư sử dụng vốn tại các kỳ hạn là bao nhiêu. Ví dụ, phần nguồn vốn chỉ đến từ vốn huy động khách hàng, cho nên các anh chị sẽ thấy số dư ở bảng trên và bảng dưới phần nguồn vốn sẽ trùng nhau. Còn phần sử dụng vốn sẽ là tổng của số dư cho vay và số dư tiền gửi tại ngân hàng hợp tác. Lãi suất sẽ được tính trung bình dựa trên các lãi suất thành phần và số dư từng cấu phần sử dụng vốn. Điều này sẽ tương tự với nguồn vốn nếu huy động từ 2 nguồn trở lên. Còn có thêm một cột tỷ trọng để chúng ta nhanh chóng nhận biết được số dư nguồn vốn và sử dụng vốn tại khoảng kỳ hạn nào đang chiếm phần lớn cơ cấu nguồn sử dụng vốn tại quỹ. Với bảng này thì các anh chị có thể để ý thêm cột về khoảng cách số dư và khoảng cách lãi suất. Cột khoảng cách số dư bằng cột số dư nguồn vốn trừ đi cột số dư sử dụng vốn. Nếu giá trị này là dương thì nguồn lớn hơn sử dụng vốn, còn âm thì là sử dụng vốn đang lớn hơn tại kỳ hạn đó. Cũng tương tự như vậy đối với khoảng cách lãi suất. Khoảng cách lãi suất thì bằng lãi suất bình quân của nguồn vốn trừ đi lãi suất bình quân của sử dụng vốn. Tuy nhiên, nếu khoảng cách lãi suất âm lại chứng tỏ rằng quỹ đang có lời, lãi từ sử dụng vốn cao hơn lãi từ huy động vốn. Lãi suất ở tại các kỳ hạn thì hầu hết là âm. Tại kỳ hạn 3 đến 4 tháng và 4 đến 5 tháng thì khoảng cách này lớn nhất là âm 5,27% hoặc âm 6,1% thể hiện quỹ đang huy động được nguồn vốn rẻ tại các kỳ hạn này và cho vay với lãi suất cao, đem lại lãi suất bình quân cao hơn tại các kỳ hạn này. Tại kỳ hạn lớn hơn 12 tháng là kỳ hạn duy nhất mà có khoảng cách lãi suất dương. Tuy nhiên, dương nhỏ khoảng 0,22% nên ta thấy đây không phải là một chênh lệch lớn. Khi xem xét báo cáo, các anh chị cần lưu ý tỷ trọng phân bổ nguồn vốn và sử dụng vốn tại Quỹ tín dụng nhân dân. Ví dụ, khi theo dõi bảng thứ hai, ta biết được Quỹ tín dụng nhân dân đang huy động được rất nhiều tiền tại kỳ hạn ngắn là kỳ hạn nhỏ hơn 1 tháng với khoảng 41,5% nguồn huy động. Tiếp theo sau là các kỳ hạn như 5 đến 6 tháng, 9 đến 12 tháng hay là lớn hơn 12 tháng. Với kỳ hạn ngắn thì lãi suất họ phải trả ra rất thấp, khoảng 3,83%. Họ huy động được nguồn vốn giá rẻ rất tốt. Tương tự, phần sử dụng vốn họ chủ yếu là cho vay tại kỳ hạn 9 đến 12 tháng. Với mức lãi suất 10,49% chiếm 87% danh mục của họ. Quỹ tín dụng nhân dân hoạt động về cơ bản là khá hiệu quả. Họ huy động được nguồn vốn rẻ và cho vay với lãi suất cao để thu lại lợi nhuận. Quỹ tín dụng nhân dân cũng chủ động được tổng nguồn vốn của họ vì số dư của tổng nguồn vốn đang lớn hơn số dư sử dụng vốn. Nghĩa là quỹ không cần đi vay. Với báo cáo này, có thể một số các anh chị sẽ thắc mắc tại sao sử dụng vốn tại kỳ hạn lớn hơn 12 tháng lại có lãi suất bình quân chỉ 6,99%, thấp hơn các kỳ hạn khác. Điều này thoạt đầu thì nhìn có vẻ khá vô lý, trong khi số dư tại kỳ hạn này cũng lên đến 81 tỷ, cao hơn các kỳ hạn khác. Để lý giải điều này, các anh chị chú ý vào cơ cấu sử dụng vốn tại quỹ. Nếu chỉ tính trên dư nợ cho vay, thì quỹ cũng cho vay với lãi suất 10,39%, cũng khá cao. Tuy nhiên, quỹ dư thừa khá nhiều vốn buộc họ phải đẩy vào mục tiền gửi tại ngân hàng hợp tác khoảng 73 tỷ, với lãi suất cao nhất chỉ khoảng 6,59%.
nên khi cộng vào và tính trung bình thì sẽ thấy lãi suất ở biểu tổng bị kéo xuống khá sâu. Tuy nhiên, về mặt rủi ro, các anh chị cũng cần đặt ra câu hỏi, việc huy động ngắn hạn cho vay chung dài hạn có đem lại rủi ro tiềm tàng cho Quỹ tín dụng nhân dân hay không? Để từ đó chúng ta có thể chú ý hơn vào hoạt động kinh doanh của quỹ và ngăn ngừa các rủi ro tiềm tàng. Các anh chị có thể liên tưởng xem liệu quỹ có khả năng vi phạm tỷ lệ tối đa nguồn vốn ngắn hạn cho vay chung dài hạn hay không? Thông thường rất dễ hiểu khi chúng ta có sự đánh đổi giữa hiệu quả kinh doanh và tuân thủ các tỷ lệ an toàn tại quỹ. Bên cạnh đó, các anh chị cũng có thể quan sát các biểu đồ trực quan bên tay phải. Khoảng cách lãi suất theo kỳ hạn hiện đang âm thì thể hiện là quỹ đang làm ăn tốt, họ có lời. Thì chúng ta sẽ nhanh chóng có một sự nhìn nhận, đánh giá về tình hình sử dụng vốn và phân bổ vốn tại quỹ. Vừa rồi là các gợi ý phân tích một báo cáo cụ thể. Trong quá trình làm việc, các anh chị có thể vận dụng linh hoạt hơn tùy vào đặc thù các quỹ mà các anh chị đang giám sát. Trân trọng cảm ơn các anh chị.